Các từ vựng về quần áo trong tiếng Tây Ban Nha. Las ropas, quần áo. El leotardo, quần bó sát. El sostén, áo ngực. Las bragas, quần lót nữ. Las enaguas, váy lót. El calcetín, chiếc tất, chiếc vớ. Los calcetines, đôi tất, vớ. Các bạn lưu ý là đối với quần áo á, nhất là quần á, thì là nó có hai cái ống, cho nên trong tiếng Tây Ban Nha người ta hiểu đó là số nhiều. Los calzoncillos, quần lót nam. La camisa, áo sơ mi. Los vaqueros, quần jean. Llevar, mặc. La blusa, bộ áo cánh. La falda, chiếc váy. La corbata, cà vạt. La lana, len. Khi nói một vật gì đó làm bằng len thì mình dùng chữ de lana. Los pantalones, cái quần nó có hai ống cho nên người ta hiểu đó là số nhiều nha, cái này đặc tính ngôn ngữ. La camiseta, áo thun. El algodón, chất liệu cô tông. Làm bằng cô tông sẽ là de algodón. El jersey, áo len. Còn nếu đọc theo giọng của Mỹ Latin sẽ là el jersey. Las joyas, đồ trang sức. Los pendientes, đôi bông tai. Một chiếc bông tai sẽ là el pendiente. La pulsera, chiếc vòng đeo tay. El reloj, đồng hồ. El reloj de pulsera, đồng hồ đeo tay. El prendedor, cái trâm cài tóc. El anillo, cái nhẫn cưới. La sortija, cái nhẫn. El collar, cái vòng đeo cổ. El abrigo, áo khoác. El sombrero, cái nón nói chung. Cái nón này nó sẽ là cái nón nói chung thôi. Còn cái nón mà lưỡi trai á, nó sẽ là la gorra, là cái mũ lưỡi trai nha. El bolsillo là cái túi nhỏ, cái túi áo, túi quần á. Còn cái túi lớn á, thì sẽ là la bolsa. El guante, chiếc bao tay. Còn đôi bao tay sẽ là los guantes. El cinturón, dây thắt lưng, dây nịt. El botón, chiếc nút. La bota, chiếc giày bốt. Đôi giày bốt sẽ là las botas. La gorra, mũ lưỡi trai. El impermeable, chiếc áo mưa. La bufanda, chiếc khăn. La jaqueta, áo jacket. La cremallera, dây khóa kéo. Los zapatos, đôi giày. Còn chiếc giày sẽ là
El zapato. Một chiếc sandal sẽ là la sandalia. Còn đôi sandal sẽ là las sandalias.